Sao lại như vậy chứ? Có phải là do mình đã quá nôn nóng rồi không? Vừa điều tức Hoài không vừa lấy khẩu quyết ra đọc lại. Thì ra đoạn cuối có viết, lửa nấu thiết, tuy có thể nung kim nhưng nếu chưa đúc tâm thì sẽ tự thiêu thân. Nếu chưa đúc tâm sẽ tự thiêu thân, mình hiểu rồi, để luyện kỳ chiêu luyện thiết thủ này vốn không khó, nhưng để chịu đựng được nhiệt kình nấu thiết nung kim thì cơ thể bình thường sẽ không làm nổi. Theo khẩu quyết này nói nếu chưa thể đúc tâm thì tiến cảnh của luyện thiết thủ cũng chỉ dừng lại ở đây, nhưng vấn đề đúc tâm là mình phải đúc cái gì chứ? Khẩu quyết này không có chữ nào chỉ dẫn đúc tâm mà lại chỉ mình lên cầu thiên môn, chẳng lẽ là xúi mình đi cầu điểm mấu chốt của việc đúc tâm này? Hoài không đang đắm chìm trong suy tư thì có một bóng người hớt hải chạy nhanh tới la hoảng, người tới đó chính là Lạc Tiên. Ô, Lạc cô nương, cô làm cái quái gì thế? Cẩn thận tuyết lở. Hoài không đang thắc mắc về hành động ôm sầm vào anh ta của Lạc Tiên thì cả một mảng tuyết lớn từ trên đỉnh núi đang trượt xuống như lũ ống. Hoài không lập tức ôm lấy Lạc Tiên che chắn cho cô ta. Lạc Tiên cô nương hãy ôm chặt lấy tôi. Trận tuyết lở này chẳng phải là do ngẫu nhiên gì mà là do một người và một kiếm gây ra. Người gây ra chuyện này là Phá Quân, còn hung khí trợ giúp cho ông ta là Tham Lang. Khốn kiếp thật, con A đầu này sao đột nhiên lại chạy ra? Thiên nhẫn đã xuất vỏ mà chưa thể lấy máu của Hoài không làm Phá Quân bỏ đi mà trong lòng bực bội bứt rứt. Nói lại chuyện thiên nhẫn xuất vỏ trên cửa thiên môn, khi thiên tàn sát nguyệt trảm được sử ra bởi cuồng nhân và hung hung đao thử hỏi ai mà có thể cản nổi. Trong lúc chỉ mảnh treo trong đó bỗng có một luồng nội lực phá không truyền âm mà tới. Không được giết người này. Với tu vị tuyệt đỉnh hiện nay của Phá Quân, muốn ông ta phải thu chiêu về thì e rằng đến cả vô danh cũng không làm nổi, chứ huống chi chỉ là một câu nói vu vơ. Tưởng chừng như đây chỉ là trò cười nhưng điều khiến người ta khó mà tin được đã xảy ra. Một kẻ mạnh như Phá Quân đã vì câu nói này mà thu đao lại. Người có quyền uy vô thượng như vậy chính là sứ giả của thiên môn, Quỷ Tử Thần Mẫu. Tiểu tử đúng là lớn mạng, trong 10 năm qua kẻ còn tồn mạng dưới thiên nhẫn này thì ngươi là kẻ đầu tiên. Bị ngăn cản không cho thiên nhẫn uống máu, Phá Quân quay sang Thần Mẫu cự nữ. Thần Mẫu, tại sao lại không thể giết nó? Chỉ cần chuyện ta muốn làm không trái ý trời thì ngươi đừng phải hỏi lại. Bản tính cuồng ngạo không chịu khuất phục nên Phá Quân khi nhớ lại chuyện cũ lại nộ khí xung thiên, bực bội tung trường đánh đấm tùm lum lên vách đá. Hừ, cáo mượn oai hùng, nếu chẳng phải là ta nể trời thì ta đây đã sớm chém ngươi ra làm vạn mảnh rồi. Phá Quân, một kẻ đủ khả năng để khuynh đảo giang hồ có thể đứng trên vạn người sao lại chịu khuất phục dưới Thần Mẫu? Vậy ai ở đây là trời long? Lời nói qua lại của họ, ý trời ở đây là cái quái gì? Chỗ Hoài không và Lạc Tiên ôm nhau trận lở tuyết đã xong xuôi, mặt đất đã trở lại yên bình. Lạc cô nương, khi nãy quả thật rất nguy hiểm, sao cô lại chạy tới làm gì? Hai cha con muội đã nhận lời người ta chăm sóc cho huynh, sao có thể thất tín để hàng hóa sứt mẻ được chứ? Tay của huynh có thể làm băng tuyết tan ra kìa. Với công lực của ta thì số băng tuyết này không chôn nổi chúng ta đâu. Khi ánh sáng tràn vào, hai người chợt ngớ người ra vì ngực của họ đang kề sát ngực. Hoài không thấy vậy vội nhảy ra xa nói lời khách khí. Lạc cô nương, thứ lỗi cho tôi vì đã mạo phạm. Lạc Tiên nghe Hoài không nói vậy thì mặt đỏ tía tai vội vã chạy đi. Hoài không nhìn theo Tiểu Tiên mà như tiếc tiếc điều gì. Chạy được một khúc Lạc Tiên bất ngờ quay lại. Tiêu này muội xin tặng cho huynh, muội lớn lên ở nơi băng tuyết này mà chẳng gặp phải nguy hiểm gì. Nó giống như lá bùa hộ mệnh của muội vậy, tin rằng nó cũng sẽ bảo vệ cho huynh. Lạc cô nương, nếu không có nó cô lấy gì mà giải sầu giải muộn? Huynh cứ nhận lấy nó đi. Trước đây muội buồn là vì muội không biết làm thế để vui, nhưng từ nay về sau muội sẽ không còn buồn nữa đâu. Nhét tín vật vào tay của Hoài không rồi Tiểu Tiên lập tức chạy đi, để lại Hoài không ngây đơ như phỗng, đang như bò đội nón thì chợt có tiếng nói vang lên. Hi hi, xem ra tiểu nữ ta phải lòng của ngươi rồi. Là Lạc lão bá. Hơ, tiểu nữ nhà ta cả tiêu của nó cũng tặng cho ngươi rồi. Không lẽ ngươi bị thiểu năng trí tuệ hay sao mà còn không chịu hiểu? Nghe Lạc lão bá nói vậy, Hoài không trong lòng tỏ ra rất bối rối. Cặp mắt cú vỏ của Tiểu Tiên tính ra cũng không tệ. Ngươi mặt mũi khôi ngô phong thái lại hiên ngang, xem ra rất xứng với nó. Phải rồi, Hoài huynh đệ, ngươi đã thành thân chưa? Nếu không thì để ta đây tác hợp luôn cho nó. Nghe Lạc lão nói vậy, Hoài không đâm ra phát hoảng, anh ta liền đưa trả lại cái tiêu ngay. Lạc lão bá, điều quan trọng như vậy thôi thì lão bá hãy trả lại cái này cho Lạc cô nương đi. Thấy Hoài không nhát gái đâm ra sợ mà chối từ, làn Lạc lão sợ vội ép mà mất con bò tốt nên vội chữa cháy ngay. Này, nói đùa thôi mà, cậu không cần phải mắc cỡ quá như vậy đâu. Lạc lão bá, tôi còn có việc phải làm, e rằng không ở lại đây thêm được nữa. Chẳng biết có phải vì bị cưỡng hôn quá mức hay không mà Hoài không đã vội vã cáo từ bỏ đi, không đợi người như dự tính ban đầu. Đặt rồi thì bỏ tay ra để khui, lẻ, cái hốt hết. Ở một góc đường của một tiểu trấn đang có một sòng bạc hết sức huyên náo.
Ô, thua rồi, lại thua nữa rồi, cha mà biết nhất định sẽ chê trách mình vô dụng. Huynh đi đây chỉ là thua một ván thôi mà, có nhất thiết phải la hét toáng loạn lên như vậy không? Mặc kệ ta, thắng thua còn quan trọng hơn tiền bạc nữa đó. Bị người khác nhắc nhở tên to con liền đánh văng người đó đi, nhìn kỹ lại thì ra đó là thanh niên Cuồng Sâm, hắn ta trên đường đi tìm Hoài Diệt thấy sòng bạc thì ham vui ghé vào xanh chín, thấy lộn xộn tên chủ sới lên tiếng quát tháo lập lại trật tự. Muốn đặt thì tranh thủ đi, không có được quậy phá, nếu không thì cút xéo đi cho ta. Cách cược này chẳng vui gì cả, chúng ta đổi cách cược đi. Bị tên chủ sòng to tiếng Cuồng Sâm tức đến gân xanh nổi lên đầy đầu đòi đổi cách cược. Đại gia đây là Đổ Cường nổi danh nơi này, đặt gì tùy theo ý ngươi, ta đây theo hết. Thấy kẻ lạ mặt nói lời càn quấy, tên giang hồ vỗ tay xuống bàn nhận kèo ngay. Hà hà, hay quá, đã cược thì phải cược cho cuồng một chút, quan trọng nhất là phải vui. Ô, tên to con này phóng một cái đã bay lên ngọn cây rồi, lợi hại quá. Tên Đồ Cường này trong giây phút lấy le nói lời thách thức, nhưng hắn đâu biết rằng một lời nói này sẽ mang đại nạn lâm đầu. Cuồng Sâm vừa bay lên ngọn cây thì dùng tay chém mạnh vào thân cây to đùng đó. Kình lực như sấm, Cuồng Sâm đã chẻ cái cây ra làm hai, một nửa thân cây đổ xuống làm đám người đang đứng dưới sân phải cuống cuồng rẽ ra hai bên tránh né. Thấy vậy Cuồng Sâm liền la lên thích thú. Mọi người đã chia ra làm hai, lần này để ta làm cái, chúng ta sẽ đặt đầu người, nhà ngươi đặt chẵn hay lẻ. Cuồng Sâm ôm lấy thân cây gạt dồn đám người về một góc rồi lớn tiếng nói tên Đồ Phương chọn cửa. Thấy Cuồng Sâm bá đạo ngoài sức tưởng tượng, mọi người có mặt không ai không thất kinh bạt vía. Tên điên này võ nghệ cao cường, không thể chọc giận hắn được, xem ra là hắn cũng chỉ là muốn tiền mà thôi. Được, ta đặt 10 lượng bạc chẵn. Không được, chúng ta phải đặt bằng đầu người, dùng tiền đặt thì có gì vui, nếu thua phải lấy đầu mình ra chung. Tên Đổ Phường nghe Cuồng Sâm nói vậy thì mặt mày tái nhợt, vội vã thoái thác ngay. Đầu người ư, đặt vậy quá lớn rồi, ta không đặt đâu. Ván cược đã mở ra cho ngươi, nếu ngươi không chơi thì từ nay về sau không cần phải chơi nữa. Vừa nói Cuồng Sâm vừa cầm cái ghế lên bóp nát rồi thổ kình ghim tên Đổ Phường xuống mặt đất. Hãy cố tận dụng cơ may của ngươi, nếu không sẽ chết chắc. Được, vậy để ta đặt số chẵn, ha ha, hay lắm, chúc ngươi may mắn. Tên Đổ Phường biết đã hết đường đành phải chấp nhận, không thể thoái thác. Cuộc chơi bắt đầu, Cuồng Sâm bắt đầu lùa người ra đếm, cuối cùng còn sót lại 2 người nên là cửa chẵn. Tên Đổ Cường thấy vậy thì sung sướng nhảy cẫng lên. Ô, ta thắng rồi. Khoan đã, chúng ta là vốn cược đầu người, đàn bà chửa trong bụng có một đứa con thì phải là lẻ, ngươi mới là người thua, đầu ngươi là của ta. Lý lẽ đưa ra, Cuồng Sâm liền vung tay túm lấy cổ tên Đổ Phường, nhưng sinh cơ chưa tận nên tên Đổ Phường vẫn cố gắng níu kéo lại. Xem ra bụng của Vân Tẩu to như vậy chưa chắc chỉ mang một đứa, thời khắc sinh tử này không nên nghĩ quá nhiều nữa. To be continued.